giới thiệu cho các bạn một chỗ ở Sài Gòn nhé, tức là rất là gọi là xa thành phố và khu của nhà giàu mà các bạn biết không? Đấy chính là khu Thảo Điền. Mình cứ như là đi ra sang bên Mỹ vậy. Và đây là Hot House. Rất là thân thiện với môi trường, dân dã, không biết mình. Mặc dù mình cũng không dùng ống hút đâu, mình bỏ ra luôn, không dùng. Nhưng mà khuyến khích các bạn nên là như này nha, đừng dùng nhựa nữa, có hại cho môi trường lắm. Nhất là gần sông mà vứt xuống sông á, không biết bao nhiêu năm nó mới tiêu hủy luôn. Thuyền tới đây đẹp không? Các bạn nhớ đến đây nhé, nước uống cũng không đắt đâu, chỉ khoảng 50.000 thôi. Địa chỉ thì nó nằm trong một khu biệt thự, nó nằm trong khu biệt thự An Phú ở Thảo Điền. Giới thiệu đường vào đây. Đường khó lắm, tự tìm Google đi, mấy tuổi rồi. Không. We are drinking in Hot House, yeah, orange without sugar, no sugar, okay.